Xin chào tất cả anh em trong nghề nhôm kính. Ngày hôm nay thì xin chào mừng với tất cả anh em trong nghề nhôm kính. Công ty cổ phần xuất khẩu Factor Việt Nam xin trân trọng giới thiệu với tất cả anh em trong nghề nhôm kính một cái dòng sản phẩm đang được bán chạy nhất thị trường Việt Nam năm 2019. Và cái dòng sản phẩm được rất là nhiều khách hàng tin tưởng sử dụng tại 63 tỉnh thành Việt Nam hiện nay. Và công ty chúng tôi sẽ cam kết sẽ mang tới cho tất cả quý vị anh chị những cái giá trị tốt nhất cho chúng ta về chất lượng của sản phẩm, về chế độ bảo hành bảo trì và giá thành thì rất là ưu đãi để cho quý vị anh chị chúng ta đều có thể đầu tư được. Và ngay bây giờ đây thì tôi sẽ giới thiệu chi tiết cho tất cả quý vị anh chị một cái dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu Factor 99 Full Option, đầy đủ tính năng công dụng thế hệ mới và đang được bán chạy nhất thị trường. Và cái dòng sản phẩm này thì nó có những cái gì, những cái chi tiết đặc điểm kỹ thuật gì, tại sao cái dòng sản phẩm này nó lại được bán chạy như vậy, thì sau đây tôi sẽ giới thiệu chi tiết cho tất cả quý vị chị chúng ta sẽ được rõ hơn. Và cái dòng sản phẩm này thì nó sẽ gồm hai đầu máy, máy cắt nhôm hai đầu, và mỗi một đầu máy thì công suất là 3 kW và hai đầu máy công suất là 6 kW quý vị anh chị ạ. Những cái sản phẩm thông thường thì nó chỉ có 1,5 hay 2,2 kW mà thôi. Và máy sẽ sử dụng lưỡi cắt là đường kính 450, công nghệ của Nhật Bản, một cái sản phẩm lưỡi cắt rất là tốt để cho quý vị anh chị chúng ta có thể cắt nhôm nó không bị ba vía, về lâu về dài thì nó sẽ ổn định hơn. Và máy có thể cắt được tất cả các loại nhôm hiện nay trên thị trường, như quý vị anh chị chúng ta đang nhìn ở phía dưới, đó là nhôm Việt Pháp, Sinh Pha, PMA hay là nhôm thành vách dựng, tất cả những cái sản phẩm cao cấp thì đều có thể cắt được hết. Quý vị anh chị chúng ta đầu tư sản phẩm này thì chúng ta có thể làm sử dụng lâu dài, không phải đổi máy hay là không phải thanh lý. Đấy, và cái dòng sản phẩm này thì nó sẽ được thiết kế chuyển góc là đa góc quý vị anh chị ạ. Nó khác với những cái sản phẩm thông thường, nó sẽ chuyển đa góc. Một góc là 135 độ như chúng ta đang nhìn ở trên đây, và một góc khác đó là góc 45 độ. Tất cả sẽ được làm việc ở trên hệ thống bảng điều khiển ở trên đây, được chuyển hóa sang tiếng Việt để chúng ta dễ dàng sử dụng hơn. Tất cả nút bấm thì được bọc cao su để tránh mặt nhôm bụi bẩn nó bám vào. Và đây là chính là góc 45 độ úp vào. Đấy, và một góc nữa là góc 90 độ. Đấy, hệ thống chuyển góc thì hoàn toàn là piston nên nó rất là êm ái ạ. Hai bên đầu máy thì đều có máng trượt DC. Ở đầu máy phải và đầu máy trái thì đều có máng trượt DC. Khi chúng ta cắt thì DC nó sẽ tự động trượt ra ngoài, tránh hiện tượng DC hút ở bên trong, gãy lưỡi rất là nguy hiểm quý vị anh chị ạ. Tất cả những cái thành máy và giá đỡ mặt máy, đấy, và cái đỡ máy ở thành bên thì tất cả đều được thiết kế bằng thép nguyên khối. Đấy, và rất là dày chắc chắn, không rỉ, không han, không cong vênh, để đảm bảo cái độ chắc chắn cho chúng ta làm việc về lâu về dài. Đấy, piston kẹp nhôm thì rất là to, gồm 3 piston kẹp nhôm. Đấy, và hai piston kẹp nhôm chính thì như chúng ta đang nhìn ở trên đây, thì piston thì nó to hơn những cái piston thông thường như chúng ta đang nhìn ở các sản phẩm thông thường. Đấy. Và cái hệ thống thước thì được tất cả thì được nẹp bảo vệ để chúng ta làm thời gian thì nó không bị mờ những cái vạch chỉ thước. Đường ray máy là ray phi 42 ray to, và nó được thiết kế là đặt liền với thân máy không kê. Đấy, hệ thống đế bi thì nó sẽ gồm 4 đế bi. Đấy, 4 đế bi quý vị anh chị ạ. Đế bi thì đều được có chụp bảo vệ đế bi để chúng ta làm thời gian thì nó sẽ có cái tác dụng nó sẽ gạt những cái mùi nhựa, cái mạt nhôm và bụi bẩn ra ngoài, nó không bị han gì, không bị kẹt cái đế bi bên trong. Đấy, nó đều có đèn led quý vị anh chị ạ. Đây ạ, khi chúng ta làm việc về đêm thì chúng ta chỉ việc bật công tắc này lên thôi. Công tắc ở đây thì cái đèn này nó sẽ sáng, thì nó sẽ chúng ta làm việc về đêm thì nó sẽ an toàn hơn, sáng hơn, chúng ta nhìn rõ hơn. Đấy, và nó có hệ thống kính núp, chúng ta nhìn qua kim chỉ thước thì chúng ta sẽ thấy số đo nó sẽ to hơn, thì nó sẽ chắc chắn hơn. Có hệ thống đó là hệ thống chốt hãm hơi ở đây quý vị anh chị ạ. Đấy, chúng ta thay vì chúng ta chốt bằng tay ở đây thì chúng ta sẽ dùng chế độ hãm hơi, chúng ta hãm lại. Đấy, nó sẽ nhanh, thuận tiện hơn, chính xác hơn. Giá đỡ máy thì rất là to và chắc chắn. Con lăn thì được con lăn thiết kế bằng cao su, nó không bị han rỉ, không bị móp. Đấy, đều có con lăn cả thành bên nữa. Đây là hệ thống ray trượt đẩy motor và lưỡi cắt ra. Mỗi một đầu máy thì nó sẽ có hai đường ray trượt quý vị anh chị ạ. Thì đây chính là cái ray trượt. Thì cái sản phẩm này sử dụng cái ray trượt đó là ray vuông, ray CNC mang cá. Thì nó sẽ trượt đẩy motor lưỡi cắt ra thì nó đi nó sẽ ổn định hơn, nó không bị kẹt, đấy, không bị giật. Với cái dòng ray này thì nó sẽ an toàn và tốt hơn rất là nhiều so với những cái sản phẩm thông thường. Đây, motor đây qua hệ thống bu ly và dây cu đoan.
Đấy, và trục thì sẽ được thiết kế lên xuống theo phương thẳng đứng như chúng ta đang nhìn ở trên đây. Đấy, nó khác với cái dòng trục bổ kém an toàn hơn, thì sản phẩm này nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Sơn thì được sơn tĩnh điện 100% quý vị anh chị ạ. Đấy, từ trục cho đến thân máy, cho đến bên trong gầm máy quý vị anh chị ạ, chúng tôi đều sơn tĩnh điện 100% hết. Màu sơn nó là màu xanh ngọc lục bảo, thì như chúng ta đang nhìn ở trên đây thì màu sơn nó rất là bắt mắt và rất là đẹp và rất là sạch. Đấy. Thương hiệu máy đó là thương hiệu Factor, thương hiệu máy bán chạy số 1 thị trường tại Việt Nam. Quý vị anh chị chúng ta chỉ cần gõ máy cắt nhôm Factor thôi, chúng ta sẽ thấy rất là nhiều. Hệ thống thân máy thì chúng ta đang nhìn ở trên đây thì thân máy nó rất là to. Nó to hơn những cái sản phẩm thông thường quý vị anh chị ạ. Đấy, nó to hơn thì nó sẽ đầm máy hơn và chắc chắn hơn rất là nhiều. Đấy, và hai bên đường ray thì nó đều thiết kế thêm cái miếng thép ở đây. Cái miếng thép ở đây quý vị anh chị ạ, cả hai bên đường ray thì nó đảm bảo cái độ chắc chắn hơn. Những cái sản phẩm thông thường cái đường ray này nó sẽ bắt trực tiếp vào cái hộp này thì nó thiếu cái độ chắc chắn. Nhưng cái sản phẩm này nó sẽ thiết kế qua cái thép này, nó được đánh thăng bằng, cắt CNC thì rất là chuẩn, chính xác, nó sẽ chắc chắn hơn rất là nhiều. Đấy. Và tiếp theo chúng ta sẽ, đây là cái hệ thống dây để bảo vệ những cái hộp, cái đường dây hơi bên trong thì bằng cái cao su rất là cao cấp quý vị anh chị ạ. Chúng ta có thể dẫm lên thoải mái mà không bị gãy, không bị vấn đề gì. Tiếp theo là chúng ta sẽ quan sát ở mặt sau của máy đấy ạ. Mặt sau của máy thì được thiết kế cái bệ thép ở đây để nó đảm bảo cái độ chắc chắn hơn rất là nhiều. Cả mặt trước mặt sau đều bằng thép quý vị anh chị ạ. Những cái sản phẩm thông thường thì nó bằng tôn thôi. Đấy, và những cái cữ hãm. Hệ thống piston dầu và piston khí thì nó sẽ được thiết kế, nó nằm gọn ở bên trong đầu máy này. Đấy, những cái sản phẩm thông thường thì nó sẽ lồi ra ngoài, những sản phẩm này nó sẽ được thiết kế nằm gọn ở bên trong. Đấy, quý vị anh chị chúng ta đang nhìn ở đây đó chính là cái hệ thống bơm dầu thủy lực ạ. Khi chúng ta ấn ở đây thì dầu thủy lực nó sẽ phun trực tiếp vào bên trong cái đường ray dẫn này, phun trực tiếp vào đường ray dẫn hướng này. Thì với cái sản phẩm cao cấp này thì chất lượng tốt này thì nó được thiết kế thêm cả cái này nữa. Những cái sản phẩm thông thường thì nó không có cái này đâu quý vị anh chị ạ. Chúng ta làm một thời gian thì nó bị khô cái đường ray này. Cái bi này nó hay bị han rỉ, hay bị hỏng. Còn cái sản phẩm này nó được thiết kế thêm cả piston dầu để bơm vào trực tiếp ở đây, nó sẽ trơn tru hơn rất là nhiều, ổn định hơn, êm hơn, đi đều hơn. Đấy, đó là cái sự khác biệt hoàn toàn so với những cái dòng sản phẩm chất lượng kém hơn. Piston dầu thì piston chuyển góc thì rất là to và chắc chắn quý vị anh chị ạ. Ca đựng dầu đấy cũng là sản phẩm ca đựng dầu cao cấp quý vị anh chị ạ. Đấy, chúng ta đổ dầu vào đây qua cái lọc bên dưới hút lên. Đấy, và hai bên đầu máy thì giống y như nhau quý vị anh chị ạ. Đấy, hai bên đầu máy thì giống như nhau. Đấy. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với lại hệ thống điện, thì bên trên nó sẽ gồm một cái đèn báo. Đấy, bên dưới hệ thống điện thì chúng ta đang nhìn ở trên đây. Từ bên tay trái ở đây thì chúng ta sẽ nhìn thấy là nó sẽ gồm hai cái át tổng quý vị anh chị ạ. Hai cái át tổng và hai hệ thống khởi động từ, chống đảo pha, cầu trì và những cái timer thời gian và rơ le nhiệt. Đấy, tất cả dây điện này đều được đánh số thứ tự và chữ hết. Đấy, những cái sản phẩm thông thường này nó không có quý vị anh chị ạ. Ngăn bên dưới là ngăn hệ thống van điện tử và dây hơi. Đấy, hai ngăn thì hoàn toàn tách biệt. Tất cả dây điện đi bên trong máy thì đều đi dây bọc, và motor thì chúng tôi cam kết với quý vị anh chị là motor tất cả bằng đồng 100%. Đấy, quý vị chúng ta yên tâm. Và sau đây tôi sẽ tiến hành cắt nhôm thử cho tất cả quý vị anh chị, chúng ta sẽ được rõ hơn về cái dòng sản phẩm này. Đấy, chúng ta sẽ đưa nhôm vào, sau đó chúng ta sẽ tiến hành bấm auto. Đấy, rất là chắc chắn quý vị anh chị ạ. Đấy, sau đó chúng ta sẽ tiến hành khởi động motor. Đây, tiếng motor khởi động hai đầu máy quý vị anh chị ạ. Rất là đầm và rất là chắc chắn. Đấy, và sau đây tôi sẽ tiến hành cắt thử cho quý vị anh chị ạ. DC sẽ tự động trượt ra ngoài quý vị anh chị ạ. Đấy, và sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành, đây chính là cái nhôm Sigma quý vị anh chị ạ. Nhôm Sigma chính hãng dày 2 ly. Đấy, chúng ta sẽ để xem cái thành phẩm đấy ạ. Vết cắt thì rất là đẹp và rất là mịn quý vị anh chị ạ. Không có một chút ba via hay là đấy, quý vị chị chúng ta hãy yên tâm. Đấy, thì vừa rồi thì tôi đã giới thiệu cho tất cả quý vị anh chị một cái dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu Factor 99 full option, đầy đủ tính năng, công dụng và bán chạy nhất thị trường Việt Nam hiện nay.
Đấy. Và quý vị anh chị chúng ta có nhu cầu thì xin mời quý vị anh chị chúng ta hãy đến với công ty của chúng tôi. Thì liên hệ theo với số điện thoại với bên trên màn hình. Ngoài ra thì công ty chúng tôi còn có rất nhiều các dòng sản phẩm khác, thì quý vị anh chị chúng ta có thể đến kho để tham quan. Đấy, các dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu 55 hay là 88 hay là 99, các dòng máy cắt nhôm phổ thông như là 05, 08, 09, các dòng máy phèo đố, ép góc, đột dập, nén khí, cắt khóa.